và ngon quá. Mình sẽ hái một ít rồi mang xuống chợ bán.
thấy bỏng như trước, nhưng bây giờ bà thấy thế nào? Đỡ một tí rồi cháu ạ, nhưng mà bây giờ còn rát với lại ngứa. Ngứa là dấu hiệu của da đang lành bà. Thế bà có thấy nó sưng hay chảy dịch không ạ? Vết thương cũng khô rồi cháu ạ, nhưng mà bây giờ nó cũng không chảy dịch nữa, nhưng mà nó vết thương nó vẫn có màu đỏ, nó vẫn đỏ. Vâng, thế để cháu kiểm tra giúp bà. Để cháu kiểm tra lại cho bà nhé. Vết thương đang phục hồi khá tốt, không có dấu hiệu nhiễm trùng đâu bà. Bà về cứ yên tâm. Thế bây giờ còn phải bôi thuốc nữa không bác sĩ? Dạ có bà vẫn bôi thuốc theo đơn cũ ạ. Thế ở nhà bà còn thuốc không ạ? Còn ít thôi, sắp hết rồi. Thế đây bà cầm nọ này về bôi phòng đấy. Bà nhớ giữ gìn vết thương khô sạch sẽ, bà không được tự ý bóc ra lon đâu bà. Ừ, bà biết rồi. Thế bà cảm ơn bác sĩ, bà về nhá. Dạ vâng ạ. Bà về cẩn thận nhé. Bà về nếu thấy có gì bất thường thì quay lại cháu lại kiểm tra cho bà. Ừ.
Cao 10.000 một cân này. Đây. Anh hơn một cân em lấy 10.000 ạ. Sao cái thỏ nó lại mất rồi đấy? Lúc nãy gặp trời mưa, giờ quần áo mình ướt hết rồi. Mình cần phải đi tắm trước đã. bếp để chuẩn bị nấu cơm.